Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ ba ngày 16 tháng 12 năm 2019. Kính mời các bạn xem bản tin Đảng, Đô la và hai bộ trưởng. Vâng, ngày hôm nay tại Việt Nam đã chứng kiến hình ảnh đó là các vị bộ trưởng của Bộ Thông tin và Truyền thông của Việt Nam cùng rất nhiều quan chức của Việt Nam đã phải ra tòa với cáo buộc tham nhũng, hối lộ và nhiều vấn đề khác. Vấn đề này đã làm cho Ba Đình tiếp tục rung động khi người dân trong và ngoài nước cùng truyền thông quốc tế nóng lên với hình ảnh cụ thể, miêu tả rất chi tiết về các đảng viên Đảng Cộng sản của Việt Nam là hai bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông bị còng tay và dẫn ra tòa. Và báo chí quốc tế bắt đầu đăng tải về việc này. Đây là hình ảnh cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Trương Minh Tuấn được dẫn giải ra tòa án ngày hôm 16 tháng 12 năm 2019. Sau nhiều tháng chờ đợi, sáng ngày 16 tháng 12, hai cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn cùng 12 đồng phạm trong vụ án Mobifone mua công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu, viết tắt là AVK, đã hầu tòa trong ngày xét xử đầu tiên. Các bị cáo chính vụ trong vụ án là cựu Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son, 66 tuổi, cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn, 59 tuổi, cựu Tổng Giám đốc Mobifone Cao Duy Hải, 58 tuổi, cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobifone Lê Nam Trà, 58 tuổi. Hội đồng xét xử gồm 5 người, thẩm phán Nguyễn Thị Xuân Thu là chủ tọa phiên tòa. 3 kiểm sát viên cao cấp đại diện cho Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội tham dự ra giữ quyền công tố tại phiên tòa gồm ông Đặng Như Vũ, bà Trần Thị Thanh Huyền và ông Phan Hải Đăng. Và với hình ảnh này các bạn thấy rất rõ ông Trương Minh Tuấn đang bị còng tay và dẫn vào tòa cùng với những người cảnh sát. Và cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn được biết đến với hành động mang tính chất kích động người dân các tỉnh miền Trung ăn thủy sản nhiễm độc Formosa mà chưa qua kiểm định độc lập. Đây là hình ảnh Bộ trưởng Trương Minh Tuấn ăn mực ở nhà hàng Thanh Nhà tại Vũng Áng ngày 1 tháng 5 năm 2016. Và để lại gần các bạn thấy rất rõ hình ảnh của ông. Và giữa lúc căng thẳng vì khu công nghiệp Formosa tại Hà Tĩnh vừa xả thải làm nhiễm độc nặng vùng biển các tỉnh miền Trung, thì trưa ngày 1 tháng 5, tại Hà Tĩnh, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đã ghé nhà hàng Thanh Nhàn ở cảng Vũng Áng ăn trưa với món mực tươi để chứng minh nhiễm độc nước biển chưa tác hại tới người dân. Sau khi ghé nhà hàng, ông Tuấn được chủ nhà hàng hỏi vì sao Bộ trưởng dám ăn hải sản ngay tại khu vực được coi là nguy hiểm này. Bộ trưởng Trương Minh Tuấn đã trả lời như sau. Vì đã quan sát kỹ trước khi gọi món, cá mực bôi lợi tung tăng, tươi sống thế sao phải ngại, chứ không nên ăn cá chết hay đang lờ đờ. Thì như vậy là những vị bộ trưởng này, họ xét nghiệm bằng con mắt, chứ không phải bằng những công cụ chuyên môn. Và ngoài ra, vị cựu bộ trưởng này còn có những thách thức và cách để đánh bóng chính trị một cách hết sức đặc biệt. Đây là hình ảnh cuốn sách chuyên khảo phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa về tư tưởng trong cán bộ đảng viên hiện nay của cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn. Trong cuốn sách này, ông Trương Minh Tuấn đã cho ra đời một khái niệm mới là xu hướng hư vô về chính trị và nêu quan điểm ở Việt Nam không hề có mâu thuẫn giữa tự do ngôn luận, tự do báo chí với sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước đối với báo chí. Để yêu cầu kiên quyết loại bỏ những phần tử có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa ra khỏi chức vụ lãnh đạo các cơ quan báo chí. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ hình ảnh cuốn sách gây rất nhiều tranh cãi trong thời gian vừa qua, và đặc biệt là sau khi ông Trương Minh Tuấn đã bị bắt giữ vì nghi phạm liên quan đến vấn đề tham nhũng. Và cả hai ông bộ trưởng đều thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông, một bộ chuyên theo dõi, định hướng và chỉ điểm cư dân mạng tại Việt Nam cho Bộ Công an để trấn áp và bắt giữ bất cứ lúc nào. Đây là hình ảnh cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Nguyễn Bắc Son được dẫn ra tòa vào sáng ngày 16 tháng 12 năm 2019. Sau phần thủ tục, luật sư của cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đề nghị triệu tập đại diện Văn phòng Chính phủ, Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và cho giải mật một số tài liệu hoặc xét xử kín ở giai đoạn nào đó khi liên quan đến các tài liệu này. Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã giữ quyền công tố tại tòa lại cho rằng đây là phiên xử dài ngày, khi cần thiết tòa có thể triệu tập cá nhân đơn vị liên quan để làm rõ các tình tiết của vụ án. Chủ tọa phiên tòa đồng tình với quan điểm của Viện Kiểm sát, bác bỏ kiến nghị xử kín một phần vụ án này, khẳng định
Đây là vụ án được quyết định đưa ra xét xử công khai. Về vấn đề giải mật tài liệu, tòa đã gửi yêu cầu tới các cơ quan giải mật nhưng chưa có hồi âm. Tòa sẽ tiếp tục yêu cầu giải mật trong quá trình diễn ra phiên tòa xét xử. Tuy nhiên, nội dung các văn bản mật, tối mật đã có trong kết luận thanh tra, kết luận điều tra. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ hình ảnh của ông cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son đang bị cảnh sát dẫn giải vào tòa. Và đây có lẽ là phiên tòa quan trọng nhất tại Việt Nam trước khi kết thúc vào năm 2019. Đây là hình ảnh các bị cáo tại phiên tòa sáng ngày 16 tháng 12 năm 2019 tại Việt Nam. Bản cáo trạng gần 60 trang công bố tại phiên tòa truy tố các bị cáo về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ. Có 13 bị cáo bị truy tố tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, trong đó có Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà. Bị cáo Phạm Nhật Vũ, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị của AVG, bị truy tố về tội đưa hối lộ. 4 bị cáo Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà còn bị truy tố thêm về tội nhận hối lộ. Có 41 luật sư đăng ký tham gia bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo tại phiên tòa này. Và để gần lại các bạn thấy những khuôn mặt khá quen thuộc, từ những chính trị gia cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam cho tới những doanh nghiệp và cấu kết với nhau để họ có thể moi ngân sách nhà nước. Và quan chức lớn nhỏ trong vụ này lần đầu tiên đã tụ họp nhau ngay trước vành móng ngựa. Theo cáo trạng, vào năm 2015, Mobifone thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình theo hình thức đầu tư vốn nhà nước, mua 95% cổ phần của AVG với số tiền 8.900 tỷ đồng thuộc dự án nhóm A, thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam quyết định chủ trương đầu tư. Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam là cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại Mobifone. Báo cáo đánh giá tình hình tài chính hợp nhất của AVG tại thời điểm ngày 31 tháng 3 năm 2015, giá trị tài sản là 3.103 tỷ đồng, trong đó mảng truyền hình là 629,7 tỷ đồng, đầu tư ngoài ngành là 2.473,2 tỷ đồng. Tổng nợ phải trả là 1.133 tỷ đồng, giá trị tài sản ròng là 1.970 tỷ đồng. Nhưng tổ giúp việc của ban giám đốc đã sử dụng kết quả thẩm định của AMAC xác định giá trị của AVG là 16.565 tỷ đồng làm căn cứ để đàm phán thỏa thuận giá mua. Kết quả, 95% cổ phần của AVG đã được bán cho công ty Mobifone với giá 8.900 tỷ đồng, gây thiệt hại gần 6.590 tỷ đồng theo cáo trạng đưa ra. Và để gần lại các bạn cũng thấy hình ảnh của bị cáo đang khá căng thẳng trước tòa. Những số tiền quan chức cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam tham nhũng đã đạt tới con số khủng khiếp. Đây là bị cáo Phan Thị Hoa Mai, cựu thành viên hội đồng thành viên của Mobifone. Ông Son khai đưa số tiền này cho bà con gái tên là TH làm nhiều lần, nhưng bà H đã phủ nhận việc này. Bà H cũng xin vắng mặt tại phiên tòa hôm nay. Theo dự kiến, phiên tòa diễn ra từ sáng ngày 16 tháng 12 cho đến ngày 31 tháng 12, làm việc cả cuối tuần. Thì như vậy là khoảng nửa tháng. Khung hình phạt cao nhất đối với người nghi phạm nhận hối lộ quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015 là tử hình. Còn tội đưa hối lộ đối diện với hình phạt là từ 12 đến 20 năm. Vụ Mobifone AVG lập kỷ lục về đại án với mức độ phạm tội ở cấp cán bộ trung ương giữ trọng trách rất cao, bị bắt khi đang tại vị. Vụ án xảy ra trong không khí Đảng Cộng sản Việt Nam liên tiếp đề cao chiến dịch chống tham nhũng, chống sai phạm không có vùng cấm, kể cả với quan chức cấp cao. Và vụ án này được diễn ra cũng ngay trước thềm của Đại hội Đảng lần thứ 13 dự kiến được tổ chức vào năm 2021 và cũng lúc này đang sắp xếp nhân sự cho Đại hội Đảng, và chắc chắn điều đó cũng sẽ ảnh hưởng đến những kết luận và những cái sắp xếp của nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam trong thời gian tới về công tác nhân sự. Những cán bộ đảng viên này đã bòn rút cạn kiệt ngân sách nhà nước trong suốt nhiều năm, giờ đây họ đã phải đối diện với những bản án có thể lên đến những mức cao nhất là tử hình, và nhiều người có thể bị tử hình trong vụ án này. Đây là hình ảnh bị cáo Cao Duy Hải, tổng giám đốc Mobifone. Trong quá trình điều tra, ông Nguyễn Bắc Son khai nhận rằng động cơ mục đích chỉ đạo quyết liệt Mobifone triển khai thực hiện nhanh dự án mua cổ phần AVG chỉ vì muốn dự án được
thực hiện trước khi mình nghỉ hưu để tạo dấu ấn trong nhiệm kỳ công tác và mong muốn Mobifone và AVG nhớ đến Nguyễn Bắc Son. Nhưng tài liệu điều tra cũng xác định trong quá trình xúc tiến thương vụ, Phạm Nhật Vũ đã đưa tiền cho Nguyễn Bắc Son 3 triệu đô la, Trương Minh Tuấn 200.000 đô la, Lê Nam Trà 2,5 triệu đô la, Cao Duy Hải 500.000 đô la. Đến nay, số tiền 3 triệu đô la mà ông Nguyễn Bắc Son khai nhận từ ông Phạm Nhật Vũ vẫn chưa thu hồi được. Và nhân vật khá đặc biệt đã khai ra số tiền hối lộ quan chức là ông Phạm Nhật Vũ, đại gia lừng lẫy một thời và là em ruột của ông Phạm Nhật Vượng, hiện là chủ tịch hội đồng quản trị của Vingroup. Đây là hình ảnh bị cáo Phạm Nhật Vũ tại phiên tòa. Để gần lại các bạn thấy rất rõ hình ảnh của ông. Phạm Nhật Vũ xuất hiện tại phiên tòa đeo kính, tóc và râu dài, lời nói thều thào khác với hình ảnh trước đây của ông. Vì lý do sức khỏe, ông Vũ được hội đồng xét xử cho ngồi để trả lời các câu hỏi. Bị cáo thề là có trời đất, là không chiếm đoạt gì của nhà nước, nhân dân, vì từ trước đến nay bị cáo cũng làm từ thiện và giúp nhiều người nghèo. Sau khi dư luận điều tiếng về việc lấy tiền tất khuất đi làm từ thiện, bị cáo đã bàn bạc với gia đình và đi vay mượn cả năm qua để trả lại số tiền đã nhận từ thương vụ bán AVG cùng chi phí và lãi đầy đủ, ông Vũ đã nói như vậy. Trước đó, sau khi thanh tra làm việc, ngày 12 tháng 3 năm 2018, nhóm cổ đông AVG đã thống nhất hủy bỏ toàn bộ thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần và đã thanh toán trả 8.774 tỷ đồng, trong đó gồm có 8.445 tỷ đồng Mobifone đã thanh toán cho 8 cổ đông và 329 tỷ đồng cho các chi phí và lãi. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi Phạm Nhật Vũ tại sao lại đưa tiền cho 4 nhân vật trên. Vũ cho biết ông đưa tiền vì muốn cảm ơn những người đã quyết định việc mua bán trong thương vụ này. Và là một người tự xưng là cư sĩ ẩn chuyên tu tại gia và theo đạo Phật, ông Vũ vốn là phó ban truyền thông của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, phó tổng biên tập tạp chí nghiên cứu Phật học. Theo cáo trạng, Phạm Nhật Vũ với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị của AVG là người đại diện cho AVG được ủy quyền các cổ đông thực hiện giao dịch bán 95 cổ phần của AVG. Phạm Nhật Vũ biết rõ năng lực tài chính của AVG rất khó khăn, kinh doanh thua lỗ, nợ vay lớn, giá trị tài sản thấp, nhưng vì mong muốn bán được AVG cho Mobifone với giá cao nên Vũ đã đưa ra các thông tin về việc AVG bán cổ phần với đối tác nước ngoài là công ty 8206 Hồng Kông với giá 700 triệu đô la và nhận đặt cọc 10 triệu đô la. Với sự quyết liệt, tích cực của Nguyễn Bắc Son và các bị cáo thuộc Bộ Thông tin Truyền thông, Mobifone, Phạm Nhật Vũ đã thống nhất được giá mua, hoàn thành việc ký hợp đồng và nhận được tiền thanh toán từ Mobifone. Trong đó, bị cáo Phạm Nhật Vũ nhận được hơn 5.800 tỷ đồng, đạt được mục đích và bán 95% cổ phần của AVG cao hơn giá trị thực tế rất nhiều lần. Và những đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam núp dưới chiêu bài giáo huấn người khác và các chủ doanh nghiệp mafia cấu kết với nhau để bòn rút ngân sách nhà nước đã đẩy đất nước và dân tộc tới gần các tai họa khôn lường. Việc Đảng Cộng sản phải đưa ra xét xử các vụ án tham nhũng, ăn hối lộ ngày càng lớn cho thấy bộ máy của Đảng, nhà nước đã thực sự mục ruỗng từ bên trong và không gì có thể cứu vãn. Với ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thì điều đó báo hiệu tiến trình sụp đổ của thể chế chủ nghĩa cộng sản. Nhưng đây lại là điều đáng mừng cho trên 90 triệu người dân Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay, thứ ba, ngày 16 tháng 12 năm 2019. Các bạn hãy chia sẻ video này cũng như để lại bình luận và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.